Bước người nam chắc 3 trực 1 2 3 trực 2 2 3 trực 3 2 3 trực 4 2 3 trực 5 2 3 trực 6 2 3 trực main step 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and. Đầu tiên người nam để 3 chân trái, một bước ra sau, 3 trực, chân trục là chân bước tiếp, tiến phải 3 bước, 1 2 3 trực, bước chân trái sang ngang, 2 2 3 trực, chân phải trở về, 3 2 3 trực. Lúc này nam cho nữ xoay phải, nam tạt ngang và lùi chân trái, 4 2 3 trực, nam cho nữ xoay trở về, 5 2 3 trực, lùi trái, hết bài, 6 2 3 trực. Bước người nam chuẩn bị để 3 chân trái, 3 trực, tiến phải 3 bước, 1 2 3 trực, ngang trái, 2 2 3 trực, trở về chân phải, 3 2 3 trực, nam cho nữ xoay, 4 2 3 trực, cho nữ xoay trở về, 5 2 3 trực,
lùi trái hết bài. 6 2 3 trực. Main step. Check. 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and main step. Check. 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and bước người nữ. 3 trực. 1 2 3 trực. 2 2 3 trực. 3 2 3 trực. 4 2 3 trực. 5 2 3 trực. 6 2 3 trực. Lady step. 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and. Bước người nữ đầu tiên đề 3 chân phải một bước. 3 trực. Lùi chân trái 3 bước. 1 2 3 trực. Ngang chân phải. 2 2 3 trực. Trở về chân trái. 3 2 3 trực. Lúc này nữ xoay phải. 4 2 3 trực. Xoay trái trở về. 5 2 3 trực.
tiến phải hết bài. 6 2 3 trực. Bước người nữ, đầu tiên để 3 chân phải một bước. 3 trục, chân trái trục, chân trái lùi ra sau 3 bước. 1 2 3 trục, ngang phải. 2 2 3 trục, trở về chân trái. 3 2 3 trục. Lúc này nam cho nữ xoay phải. 4 2 3 trực, nữ xoay trở về. 5 2 3 trực, tiến phải hết bài. 6 2 3 trực. Lady step and 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and lady step check 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and